us to be with us, then we need to practice that. Và khi mình có cái phương pháp rồi thì mình sẽ làm được và mình sẽ có cái hạnh phúc được. And when we have the ways to do it, then we will have a way to be happy. Khi mà mình sống cuộc sống ở bên ngoài á, và mình muốn người chơi với mình muốn người làm việc với mình muốn người hợp tác với mình hay tu học với mình thì mình phải khéo léo. So when we live in the world, if we want other people to be able to work with us, to play with us, to collaborate with us, then we need to learn the four ways of doing this. Nhưng ở trong kinh Bụt dạy á, và cũng như sư ông của chúng con cũng thường dạy là mình làm bất cứ một cái gì cũng là một cái nghệ thuật. And according to Thay's teachings, in the Buddha's teaching, everything we do could be a way of helping other people to work along with us. Trưng bày cũng là một nghệ thuật, mà sống cũng là một nghệ thuật. Trưng bày, to decorate, to present is an art, and to live is also an art. Và ăn thua là mình trong cái nghệ thuật của mình nó phải có cái sự ý thức và cái chánh niệm trong đó. And in the art, we need to have mindfulness. Hồi nãy mình nghe chuông và mình thở và mình trở về với chính mình, đó là một nghệ thuật. So when we listen to the bell and come back to our breathing, that is the art. Và khi mình cắm một bình hoa cũng là một nghệ thuật. Or when we arrange the flowers, then that is also an art. Và khi mình làm thức ăn cũng là một nghệ thuật. And when we prepare the meals, that is also an art. Và mỗi cái nghệ thuật mình làm mà có cái sự ý thức thì mình sẽ thấy được cái nghệ thuật mình nó thành công. And when we create the art with awareness, then we know that we can be successful. Sáng nay con đi ăn sáng thì con cũng có một nghệ thuật trong khi con ăn, nên con xin chia sẻ với đại chúng. This morning when I ate breakfast, I also have a way to eat it, so I'd like to share about that. Đây là miệng bánh gạo. These are the rice cakes. Và ở bên này cũng là một miếng bánh gạo, mà trong miếng bánh gạo này có bơ. It's a rice cake with some butter on it, some margarine. Đây là hạt nut. And these are the nuts. Con kính thưa đại chúng, thật ra mình dọn cái miếng bánh gạo mà không có gì thì đại chúng ăn, mọi người ăn cũng ngon, cũng không có gì là quan trọng. Nhưng nếu mình có nghệ thuật, mình trang trí thì thường thường mình đến cái bàn ăn, mình cũng thấy nó có một cái gì đó nó thú vị cho mình. Khi mình mắt mình thường nó ăn đồ ăn trước khi cái miệng của mình ăn. So when we come to the meals, we see that sometimes the Sangha can put out just rice cakes, and we can also enjoy that. But if our cooks can put more effort into arranging or decorating a little bit, then we feel more attracted to enjoy the food more. Ngày hôm qua, usually our eyes eat the food before we actually eat it. Ngày hôm qua sư cô con làm món salad
Thì thường thường mình rửa cái salad thôi, mình dọn ra thì đại chúng cũng happy. Nhưng mà sư cô con cũng có nghệ thuật. Sư cô con bỏ lên cái salad một cái cà rốt và thêm một vài miếng táo. Tự nhiên trong lòng con cũng thấy đó là cũng là một nghệ thuật. So yesterday, one of my sister prepared the salad for the sangha, and if she just put out a salad, that would be wonderful already. But she added a few more slices of carrots and apples. Cho nên Bụt dạy mình phải học cái cách thức nghệ thuật để người có cái cảm tình, cảm mến và hòa hợp với mình. So the Buddha taught us the art of working, of living together, so that we can, other people who work with us, they have more friendship and love and ease. Và cái cách thứ nhất đó là bố thí. So the first way is generosity or offering. Trước khi con đi viết, con nói sáng nay con cầm bánh gạo đi, sư cô hỏi con làm gì, con nói để chị em mình chia sẻ, có đói bụng thì ăn, thì sư cô con cười. So this morning I have another thing to share. This morning when I bring along the rice cakes into the Dharma talk, my sister asked, "What are you doing with that?" I say, in case both of us get hungry during the Dharma talk, we can eat a little bit of that. Con tặng sư cô con cái thiệp mời sư cô cho con mượn. I offer my sister a card, but I'd like to ask her for me to share something about it. The four virtues conducive to social welfare. So offering, and there are 3 types of offerings.
Con kính thưa đại chúng, ở trong cái hành đầu của bố thí thì có nhiều thứ, nhưng mà hôm nay con xin chia sẻ về 3 loại bố thí, đó là tài thí, pháp thí và vô ủy thí. So there are 3 types of offering. The first one is the material offering. The second one is the offering of the Dharma. And the third offering is the offering of non-fear. Tài thí thì mình có thể bố thí tiền, bố thí những cái thực phẩm và những cái thực vật mà mình đang có, hoặc là mình được người khác tặng rồi mình có thể tặng lại cho người khác. So the material offering is the money or the foods or things that we receive or we have and we share with others. Dạ, sáng nay con đi nghe pháp thoại thì hình như con thấy một vị thường sinh cũng đang bố thí tiền, bỏ vào cái donation, và thường thì mình bố thí tiền thì ở trong chùa nào cũng có cái box donation ở ngã sau. Nếu mình có tùy hỷ thì đại chúng sẽ tiếp nhận cái đó và gửi đi cho nhà nghèo với cái tấm lòng tùy hỷ của mình, 1 đồng, 2 đồng tùy hỷ theo cái khả năng của mình. So talking about material offering, I just saw a friend who just joined us for the day mindfulness, putting in the donation box some donation money, and usually most of the practice centers or temples would have a donation box, so that is up to our willingness to offering and to offer, and the Sangha could use that to offer back to those who are less fortunate, even if you donate $1 or $2. Cái chữ bố thí, cái chữ bố có nghĩa là rộng, cái chữ thí có nghĩa là cho. So bo, it means wide, it means vast, and thi means to give. Có nghĩa là mình cho một cách rộng rãi, không có một cái ý niệm. So together the word means we offer generously. Sáng nay con đi vào bếp, ngày hôm nay con nấu ăn, thì cũng có một bác Phật tử cũng đem một bó rau tới cúng dường cho đại chúng. Và cái bó rau thì đâu có đủ cho 100 người, nhưng mà với cái tấm lòng như vậy để mình tấm lòng cúng dường và ai cũng có thể dùng, thì khi mà cúng dường một bó rau như vậy thì con cũng thực tập mình nấu chung với các cái món khác để mình trình bày và mình hiến tặng cho mọi người. So today is actually my cooking day, and while I was in the kitchen, a Buddhist lay friend came and offered a bunch of greens, and even that is very small to cook for the whole Sangha, but I'm very aware of the offering, so I combine it with other vegetables to make a dish for the Sangha. Và sáng nay thì cũng có một bác cũng đem bánh mì đến cúng dường cho đại chúng. Cho nên sư ông cũng thường dạy khi mình ăn cơm mà mình ăn cơm trong chánh niệm thì mình ý thức được rằng những cái thực phẩm là những cái công phu lao tác, và mình đem cái tấm lòng của mình với cái sự biết ơn của mình để hồi hướng cho cái công phu lao tác đó, để trong lúc mình tiếp nhận thức ăn thì mình có được cái hạnh phúc và cái người cúng dường cũng được hạnh phúc. So also another lay friend came and offered some bread, and I was reminding of Thay's teachings that we can feel grateful for the gifts we receive, and therefore when we eat we could be more happy to receive it. Cái pháp thứ hai là pháp thí, là mình có thể bố thí bằng cái giáo lý mà mình đã học hỏi, mình bố thí cái phương pháp mà mình thực tập. And the third
offering is the second. Sorry, the second offering is the offering of the Dharma. We can also offer the ways of practices. Đây là một cái pháp mà sư ông của chúng con cũng đã thực tập trong nhiều năm qua và đã đem đến biết bao nhiêu cái sự lợi lạc. Mỗi lần sư ông mở khóa tu, sư ông dạy về chánh niệm, và quý thầy, quý sư cô ở đây cũng đang tiếp nối sư ông, đang trên con đường thực tập và chia sẻ với pháp môn chánh niệm. And in many years, our teacher, Thai, have been offering a lot of teachings everywhere he goes and to a lot of people. And now the monks and nuns are continuing him in that way to offer the Dharma to our friends. Và khi mà quý vị đến đây thì quý vị cũng có thể thực tập chung với quý thầy, quý sư cô. Mình cũng thực tập ăn, mình thực tập đi thiền hành, và mình cũng thực tập ngồi thiền. Và khi mình thực tập mà mình ý thức được cái hơi thở, mà mình đem cái tâm của mình trở về với cái thân của mình và mình sống trong cái giây phút hiện tại, và mình làm được như vậy thì mình có bình an. Thì khi mình có bình an, mình có thể chia sẻ lại cho những người bạn và những người thân của mình. Con mời đại chúng nghe một tiếng chuông. Khi mà các bạn đến đây và các bạn cũng có cơ hội để thực tập với quý thầy, quý sư cô, các bạn cũng có thể ăn cơm trong chánh niệm, đi trong chánh niệm và mình ngồi trong chánh niệm. Và khi mình ăn cơm trong chánh niệm, đi trong chánh niệm và mình ý thức được cái hơi thở của mình và mình đem tâm trở về với cái giây phút hiện tại và mình sống với cái giây phút hiện tại, thì đó là một cái pháp mà mình có thể hiện tặng cho mình. Và khi mình học được như vậy thì mình có thể chia sẻ cho những người thân thương của mình, những người bạn của mình. So when you come to the practice center and practicing walking meditation, eating meditation with the Sangha here, you have a chance to cultivate mindfulness, and when you learn it well and you can cultivate peace and joy inside yourself, then you can also share that to your friends. Con xin chia sẻ một cái kinh nghiệm của con. Trong tháng 10 vừa qua thì con có dịp mà đi khóa tu với thầy Pháp Vũ, cô Thang Nghiem con, thầy Pháp Mãn, để chúng con đi đến Michigan và mở khóa tu ở đó. And recently I have a chance to join the wake up tour with my sister Thang Nghiem, my brother Pháp Mãn and brother Pháp Vũ, and we went to Michigan to organize the retreat there. Và chúng con có dịp đi đến một cái làng dình, cái tiểu bang làng dình, và nơi đó thì có một cái nơi đó là có cái người dân mà họ nghèo và họ không có đủ phương tiện
để mà đến chùa tu học. Thì cái ngày đó chúng con đã mở ra và mời họ tu tập với chúng con. So we went to Lansing, and there we had a day of mindfulness for the group of the poor people in that area who cannot afford to pay to come to an event. Và khi mà họ đến, họ thấy quý thầy, quý sư cô cũng như tăng thân địa phương, và họ đến họ tu tập và họ đi trong im lặng, và 1 tiếng đồng hồ đó thì họ cảm nhận được cái sự bình an và cái sự hạnh phúc, và họ nói họ không còn nghèo nữa. And within 1 hour of practicing together, walking meditation, our friends share that they can taste the peace and joy, and because of that, they don't feel that they are poor. Cho nên khi mà mình thực tập bố thí pháp là mình có thể hiến tặng cho bất cứ những người nào người ta cần đến mình. So when we practice offering, we can offer to people that are needed. Và sau cái buổi đi thiền hành với neighborhood walk đó thì làm cho con rất là thương, và con cũng nhớ quê hương. And after that neighborhood walk, I also have a lot of compassion toward that, and I miss my homeland. Và một cái pháp thứ ba nữa là vô ý thí, là cái sự không sợ hãi. Ở trong chúng ta ai cũng có sợ hãi. And the third offering is the offering of non-fear. And of course, in each of us, there is a seed of fear. Tại vì khi mình nhỏ là mình đã sợ rồi. When we're young, that seed is already there. Tại vì khi mình con nhớ hồi nhỏ mà mình mình nhìn một em bé nằm trong nôi, mà khi mà mở mắt ra mà không thấy mẹ là khóc. And I remember seeing the image of a child, of an infant. If her or his mother is not there, then the child, the baby will start to cry. Và mình sợ rất là nhiều thứ. And we are afraid of many things. Khi mình lớn lên mình đi học á, khi tới kỳ thi mình cũng sợ. And when I grow up to learn, to go to school, I also afraid of the exams. Và khi mình lớn lên, mình trưởng thành, mình có chồng có vợ, mình cũng sợ vợ chồng mình, sợ mình có con cái, mình cũng có đủ hạnh phúc. And maybe when you have a family, you will also be afraid, like how your husband, your wife will be, and how to raise a child. Ngoài ra mình còn sợ già, mình sợ bệnh và mình sợ chết nữa. And besides that, we also fear of getting old and also death. Cho nên mình thực tập cái pháp thí để mình nhận diện được những cái hạt giống ở trong mình, để mình mỉm cười và mình có được cái bình an. Thì trong cái hoàn cảnh như vậy, mình thấy những người khác không bình an thì mình khuyên nhủ. And so practicing offering non-fear, we recognize what kind of seeds are in us, the negative seeds, and then we try to cultivate our peacefulness, and in that way we can offer that peacefulness to other people. Con xin kể một cái câu chuyện về bố thí. Con mời đại chúng cùng con thưởng thức. I'd like to share a story concerning offering. Có hai vợ chồng mà hai vợ chồng đó cũng có đi chùa. And there is a couple, they came to the practice center. Và người chồng thì rất là thích bố thí. And the husband like to make offering. Mà người vợ thì cũng yểm trợ, nhưng mà đôi lúc cũng căng nhăn một chút. And his wife support that in a way, but sometimes she complained. Thì một hôm á, người chồng đã đến tìm ông thầy ở trong chùa, sư phụ,
và muốn chia sẻ cái điều đó ra cho sư phụ biết làm sao để mà vợ mình có thể yểm trợ mình trong cái việc bố thí. And so the husband came to see the Zen master to help his wife. Và khi ông thầy nghe xong thì ông thầy mới tìm cái cách là đến nhà hai vợ chồng của anh này. And so after that, the Zen master came to the couple's house. Và khi đến thì ông thầy thấy cái bà vợ của anh ta và ông nắm cái tay lại. And so the first thing he did was, Và ông hỏi cái bà vợ nắm cái bàn tay lại như vậy có nghĩa là gì? did was making a fist with one hand, and he asked the wife, "What do you think of that?" Lúc đó thì cái bà vợ nói làm như vậy có nghĩa là có tật. And she said that if you keep doing that, then you look like you have some kind of handicap. Thì cái ông thầy mới ngạc nhiên, mình mới làm vậy mà sao nói cái tay có tật, thì ông mở ra. So with a surprise, so he opened his hand and keep it like that. Nếu mà cái bàn tay của ta mở ra như vậy thì có nghĩa là gì? And if I open my hand always like this, then what does it look like? Thì cái cô vợ đó cũng trả lời là bàn tay mở ra cũng có tật luôn. And she replied that if you keep doing that, then that looks like you have some disability. Thì ông thầy mình nói khi nào mà con hiểu được cái câu trả lời của con thì con sẽ là một người vợ tốt. So the teacher replied that if you understand what is my message, then you could be a good wife. Cái ý nghĩa của cái câu chuyện khi mà mình ngửa cái bàn tay ra, mình là một người nội trợ mà mình tiêu xài quá nhiều thì nhà cửa và vợ chồng không có hạnh phúc. So it means that, let's say you're a housewife and you spend a lot, then your money will be soon gone. Mà nếu như mà mình nắm bàn tay lại mà mình không có bố thí thì con người của mình trở nên nghèo nàn và vợ chồng của mình cũng nên nghèo nàn. But if on the other hand you don't practice to make offering, to share, then also you make yourself, your couple, your family poor, and your situation also become poor. Và cái ý nghĩa thứ hai á, nếu mà mình làm cái bàn tay của mình lại. And the second meaning is that if you make a fist with your hand, có nghĩa là mình đang trở về với chính mình. it means that you come back to yourself. Và mình làm cho mình có bình an, có hạnh phúc. And you make yourself more peaceful and happy. Và khi mình có hạnh phúc rồi thì trước khi mình ngửa bàn tay ra, mình sẽ giúp đỡ người khác. So when you have enough happiness, then you can open your hand to offer your happiness to others. Thì trong cuộc sống của chúng ta cũng vậy, có khi mình cần làm bàn tay lại để mình cần trở về với cuộc sống tu học hay là cuộc sống của gia đình. Nếu mà khi mình cảm thấy cuộc sống gia đình của mình đầy đủ rồi thì mình cũng mở bàn tay ra để mình giúp mọi người xung quanh. So the same with our family. If first of all we might want to close our hand, and then we want to come back and take care of family first. But when that is taken care of, then you can open your hand to make offering. Con mời đại chúng nghe một tiếng chuông. So enjoy the sound of the bell. Dạ, con xin phép đi qua cái phương pháp thứ hai là ái ngữ. Sư ông của chúng con cũng thường dạy về ái ngữ. I like to go to the second method of loving speech.
Ái ngữ là cái lời nói có ôn hòa, có thành thật và có thân thiện. So, loving speech means that you have harmony in your speech, you have enough friendship and Thân thiện. gentleness. Và cái lời nói đó nó phải đem đến 3 cái yếu tố, đó là chân, thiện và mỹ. And your speech need to carry out the elements of truth, of goodness and of beauty. Có đôi khi mình nói một cái lời nói muốn giúp một người khác mà nó chỉ chân không, mà nó không có thiện, không có mỹ thì cũng không thành công. Nó chỉ chân thật thôi mà nó cũng không có thiện, không có mỹ thì cũng không thành công. If you like to share with somebody or give input, and if you only share it in the spirit of truthfulness, but it doesn't have enough goodness and beauty, then it cannot be beneficial. Ngày hôm qua con đứng ở trong bếp thì thật sự có một cái cô Phật tử, cô đến với con và chia sẻ những khó khăn. Thì con chia sẻ lại với sư mẹ của con. Lúc đó sư mẹ con giúp con trong bếp. Thì lời nói đó nó thật. So when there's a lay friend who came to the kitchen yesterday when I was preparing the meal, and so I shared that to my elder sister, Nghiem, and so my word was truthful. Và nó có thiện, nó có mỹ, nhưng mà nó không đúng thời, cũng không đúng lúc. But let's say that I did share it in the spirit of goodness and of beauty, but if I didn't share it in the appropriate time. Nên sư mẹ con nhắc các con và thì con cũng thấy được cái điểm đó là cái điểm sai của con, nên con cũng xin lỗi. So my elder sister reminded me that I didn't share at the appropriate time, so I did apologize to her about that. Và trong cuộc sống có đôi khi những lời nói của mình nó lành, nó tốt, nó thiện, nó giúp đỡ người, nhưng mà nó không đúng lúc, nó cũng không có lợi ích. So even if our words are truthful, has goodness and beauty, but if it's not shared in the appropriate time, then it's not beneficial. Tại vì thông thường mình muốn hiểu được người, mình có cái cảm thông được người, mà cái phương pháp hay nhất á, mình muốn nói cái điều đó để giúp người, mà cái phương pháp hay nhất á, là mình phải đặt mình vào trong người đó. And when we think that we have understood that person and we like to work along with that person, then the first thing we need to do is to put ourselves in that person's shoe. Khi mình đặt mình trong người đó thì tự nhiên mình sẽ có cái cách nói nó đem lại cái chân, cái thiện, cái mỹ. Và so if we can put ourselves in that person's shoe, then we can bring out the 3 elements of truthfulness, goodness and beauty. Và khi mình đặt mình vào người đó thì tự nhiên mình có một cái cách hành xử rất là dễ thương. And when we can do that, then we have a kinder way to approach. Mình có cái cách nói năng dễ thương. And our speech will be kinder. Và mình cũng có cái hành động dễ thương. And our action also will be. Cho nên thực tập ái ngữ rất là quan trọng trong cuộc sống. Tại thường miệng mình không nói, nhưng đôi khi trong tâm mình nói nó cũng ra một cái năng lượng. So loving speech is very important to practice, because sometimes even though we are not speaking, but this energy we carry within ourselves. Và người đối diện với mình sẽ cảm được cái năng lượng đó. And the person in front of us can feel that energy. Cho nên sư ông cũng dạy
mình nói ái ngữ thì phải có lắng nghe, thì cái công việc đó, cái lời nói đó mới thành công. So our teacher have taught us that in order to practice loving speech, we need to also practice deep listening. Tại vì cái người nghe hiểu thấu được cái người nói. So the person who is listening could understand deeply what the other person is trying to share. Và cái người nói cũng hiểu thấu được cái người nghe. And the person who is sharing can also understood what has been shared. Nếu mình muốn nói cái điều gì, nếu mình muốn nói cái điều gì mà mình đem lại cái lợi ích và đúng thời và đúng lúc, thì cái lời nói đó nó thật sự cái lợi ích là đúng như thế nào. In our speech, when it is shared in the right spirit and right time, then how do we do it? When is the right time? Đúng lúc có nghĩa là mình phải đợi sau 10 phút rồi mình mới nói, hoặc là mình đợi sau 10 ngày mình mới nói, hoặc là mình đợi sau 10 năm. And sometimes that means we need to wait at least 10 minutes to share about that, or 10 days, or even 10 years. Nên sư ông của chúng con cũng dạy là noble silence. So, Noble silence là cái phương pháp để mình thực tập, mình nhìn sâu vào chính mình trong cuộc sống hàng ngày mình tiếp xúc. They share about noble silence. It is a chance for us to look deeply into our lives, into our own being, into what we be in contact with. Tại trong cuộc sống mình tiếp xúc, mình nói bằng lời nói mà mình biểu hiện qua cái hành động của mình. Nên sư ông dạy mình im lặng để mình trở về. Có thật sự cái điều đó mình cần nói không? Nếu mình không cần nói thì mình im lặng. So that means we are when we are silent, then we know what we've been in touch with and what not to share, what not to say. And when we come back in that space, then we might realize that we don't need to share that at the moment. Khi mình im lặng mà mình có cái sự quán chiếu thì đôi khi thật sự cái câu nói đó mình không cần nói, nhưng mà mình có truyền thông với người. And sometimes looking deeply, we see that even if what we need to share is beneficial, but we can also see that we don't even need to share about that, and we can still have communication. Con xin kể một câu chuyện mà con xin tạm ngưng lại và con mời sư chị con chia sẻ tiếp. Thì cũng có hai vợ chồng ở trên đường đi làm về thì mới đầu thì bàn chuyện nhà, bàn chuyện trong nhà. I'd like to share one more story before I give the microphone to my sister. There's a couple, they were walking home together. And first of all, they start to talk about things about their home. Trong lúc lái xe bàn chuyện trong nhà đó, sau đó rồi nó ra chuyện ngoài đường, rồi hai vợ chồng không có hòa hợp. And then after a while, their stories lead to the stories of other people. And then they start to argue. Cô vợ xin về nhà mẹ ở một thời gian. And then his wife asked to go to, she asked to go to her family home to stay instead of going back. Thì cái anh ta cũng đến chùa, cũng muốn gặp một sư phụ để hỏi ra, để hỏi sư phụ làm thế nào để mà mình có thể nói lại những cái lời nói để vợ mình có thể về sống chung với mình. So the husband also came to a temple to seek a Zen master, to seek advice of how to bring his wife home. Khi anh ta đến gặp sư phụ thì kể hết cho sư phụ nghe, thì sư phụ mới nói bây giờ con vào trong cái phòng sư phụ á, con lấy một cái gối ra đây. So the teacher asked the student to come to his room and to get the pillow out. Thì anh ta ngạc nhiên cũng không biết như thế nào, sợ lấy cái gối ra thì nằm lên là đánh hay sao, anh ta vẫn lấy cái gối ra và bỏ trên bàn. So he wasn't sure what he's doing, but he's taking the pillow and bring it on the table.
Rồi sư phụ mới nói bây giờ con vô trong cái bếp á, con lấy thêm cái kẹo ra đây cho sư phụ. And the teacher asked him that, could you go to the kitchen and get me the scissors, pair of scissors? Mà trên đường đi thì anh ta cũng sợ, tại vì chưa muốn xuất gia, tại vì mình chưa có truyền thông với vợ của mình. Okay, so first of all, he thought bringing the pillow out means that he's gonna stay in the temple. And the second thing, when he got the scissors, he thought the teacher wanted to ordain him, and he's not ready for that. But actually, the teacher asked him to cut the pillow in half. So when he started to cut the pillow, then all the stuffing inside flew everywhere. So the teacher shared that it is the same, like you cutting the pillow. Our speech is like that. If it's not mindful, then those speech can scatter a lot of things, and then you cannot take back what you said, and the pillow cannot be full again. So I was taught that by Thay's younger Dharma brother in Hieu Temple, and he reminded us that to about the pillow. So when I start the day, I put my hand on the pillow and I reflect and to see what kind of speech I should share to not create that. And not so I practice in a way that I can collect what I share and it's not scattered everywhere. And thank you for listening. I hope you can have enough joy and happiness in your practice. How are you doing, Siko? Shall I continue in English or Vietnamese? In English? Okay, thank you. Good morning, dear Thầy, dear Sangha. I'm Sister Thang, and we thank you very much, Sister Nghiem, for your sharing and your art. You arrange the flower, and you see that the act of arranging the flower is an art, and the one who do the arrangement should be an artist. So Sister Thien is an artist, and we know that we can do many things in our life, and everything that we do with enjoyment, with the mind of love, we are an artist. So good morning, artists. And please tell me, because I remember that one time when I was in Vietnam, and after I give some money to a beggar. Because of the war, his whole body
transfigured. He looked, I couldn't recognize his face and his whole body. He just all wounded. And the transformation of his face looked very scary. He couldn't see, blinded. The skin on his face like totally not even. And then he didn't have arms anymore, legs also. Just the leftover. And then he just dragged himself on the floor. That day it was raining. The mud, the dust, the water on the street. And then I saw him. And deep down in my heart, because he has a little girl in front of him, walking, and he was just behind her, dragging himself with the help of the little girl in front of him, asking for money with a little can in her hand. All of their clothes that they were dirty and smelled. And they just walk and drag themselves on the street asking for money. And I want to give them some money. I have money in my pocket. And then after I give some money, and then I just walk by, and then there's still a feeling of unsatisfied, not so happy inside of me. So what is the purpose of giving at that time? So others tell me, I did the act of giving. And then I kept thinking about it. Do I feel better after giving some money to the beggars? What do I leave behind me? They continue with their life like that. And I go home, lunch on the table waiting for me. They still kept going on the street asking for money, dragging themselves on dirt and mud. And I didn't feel happy at all. Didn't know what to do. Because I was taught that I should help people, practice generosity. That's what my family taught me. And I saw the members in my family did the act of generosity, charity, Dharma. When people came to ask for support, they did. We used to sell rice, and then there's people who came and then they didn't have money to buy rice. And my grandmother let them just, take the rice. You have some hardship today, maybe tomorrow. And then we brought food to the temple to offer to the temple. Oil, rice, sugar, oil, salt. Because we know at the temple, there's people who are hungry. They come to the temple to have a meal. And more than that, they listen to the Dharma talk to cultivate, to make themselves happy, or to feel better, or make their life better. So we did that. We did all that. But in that day, it just hit me. I came back home, wasn't happy at all. Something kept trigger in me. And then I said that what is really the purpose of Dharma, of giving, generosity? Of course, to help people. They ask for money, we give them money. They ask for food, we give them food. But do we feel happy? What's going on here? And then that question just sit in me for a long time. I didn't have any
answer satisfied until I came to the practice. Until that day, I saw the practice when they taught us about the three sphere pure, the nature of emptiness. I was so glad to receive that teaching and put into practice. I felt so much better because that question that sat in me for a long time, that flower just waiting for bloom, just bloom that day naturally. It's just the insight. Because the third method on the board, or continue the teaching of Sister Nghiem today, the third one is beneficial action. Brotherly kindness, or altruism. We want to altruise into others' interest, happiness, concern, aspiration. And to be able to do this, we need some training. And the teaching in Buddhism taught us the three sphere pure concerning giving. And there's three elements that needed for things to happen regarded to giving. The first one is the giver. Second one is the receiver. And the third one is the object. And we have to look deep down into the nature of these three that consist together to make things happen. That's called giving. Again, I was so happy to hear the teaching that day. To look at these three elements with the true nature, their true nature. A giver. I was a giver that day. The object was money. And the receiver, those two beggars, the little girl and the man, handicapped or wounded. Because I saw the difference, that was why I was so unhappy. I saw myself as myself at that time. Went back home, had lunch on the table waiting for me. I saw money that I gave away as my money, even though I was willingly to give away. And then I saw those two beggars as two beggars. They are unfortunate people. They are unlucky people. They're suffering. And I wasn't suffering at all at that moment. I see the differences. I didn't see the nature of the three elements at that moment. That's why I caught in suffering. But if I look deeply, with a little bit of help of the insight of a teacher, our original teacher, the Buddha, and the closest teacher, Thầy, our teacher, that taught us the practice at that time, to look deep down and to see the nature of these three elements. Emptiness. How empty? Why? I asked myself, a person. There was a person, that's money. Touchable, concretest. And why you say it's empty? In the sutra say that the Buddha or the Bodhisattva, the enlightened beings, they don't see giving as giving, giver as a giver, receiver as receiver. It doesn't mean that they close their eye and they don't see nothing. They really see. Because who am I? Who are they? They are conventional designation. The nature of the flower. Look deep down into the flower, we call it the flower.
But what makes the flower? We all know that. Maybe the spring, maybe the sunshine, and of course cannot exist without the element of earth, water, the gardener, the seed. Same thing for those three elements that consist together, contribute together, come together to make an action that called giving. There's non-self. The flower is made by non-flower elements. I am made by non-I element, non-me element. You cannot take my father out of me. You can take my mother out of me. You cannot take the sun out of me. The minute that you take the sun out of me, I'm going to be so cold. Would not be seated here with you this morning. Same thing for the three beggars, the three holy persons. Labeled them as beggars. I see myself different, separate from them. And money, what's money made of? Non-money elements made by you, made by the work that you do, made by a lot of cooperation, or simply paper. A lot of elements comes together to make money. And we see that there's non-self in those three elements. And if we can see that true nature, we see our connection. But I didn't see that. And I wasn't at ease. But we're so happy to receive that teaching. The nature, evenness. So when we have that teaching, then we can see the connection. And we would not call those two persons beggars and call us, me, myself, coming back home, lunch on the table waiting. Brothers, sisters, same family, children of Mother Earth, children of the air, of the water. If we see that, then everything we do, beneficial action. Giving, loving speech, kind speech, even the look of our eyes. And then more concrete, more practical for beneficial action. Maybe in the morning when we wake up and we say that today I will give some choice to some people. Of course, the closest people in my family, my husband, my wife, my daughter, I offer what they need. Maybe simply just a smile, a kiss, morning kiss to my wife, to my daughter or son. A love letter, an email to my loved one far away. Or today I maybe have relieved the suffering of some people. A little bit of concern, a little bit of care to someone I love, to my neighbor, to someone that I don't even know yet. Just come and say hello, see just my presence here, what can I do to make you happy? May I help? Just a little bit of that beneficial action. Give some joy, release some suffering, friendliness. The fourth one is called impartiality or cooperation. For the fourth one, of course, it's linked to the third one.
the second one, and the first one. We practice one, we practice all four. Because for the fourth one, the enlightenment, the Buddha and the Bodhisattva, they see the nature of all that is. So they want to work together to engage themselves into life, into this world, into the society. By, of course, coming together to work together with the person that we want to get to know, we want to help. We want together to do something in common, same aim. When I was unhappy out there before I was ordained, I didn't know what's the meaning of life, why there's so many differences between us. Hard, not easy to come to each other. There's some difference of rich, poor, high, low, privileged, unprivileged, different color, different level. There's so many differences. I wasn't at ease because I didn't see the harmony between these, among these. But I came to a Sangha and I see people who practice in the Sangha as a fourfold: monastic monks, nuns, lay friends, laymen, lay women, children, and more. People coming together with the same simple, natural purpose, same wish, same hope. Very easy, very obvious to see. Just a little bit of happiness, a peace. We have the same aim. Just a little bit more of kindness, a little bit more of loving speech, a little bit more of giving that brings us together to make our life better. So that there's less harsh and difficult speech in our family, instead more caring speech. And I saw that practice. And it's not just come and practice with the community. And we, of course, we have some teaching. We have the teaching of mindfulness. Mindful walking, mindful breathing, mindful eating. That's what we are doing today together. We generate the energy of mindfulness. We're mindful of our body because there's some kind of tension and pain in our body. We release the pain, and also the tension of our mind. We practice together to release this tension. We practice so that we be more mindful of what is the situation at the current moment, deep down in our heart, in our family, in our society, in our planet. And together, we cooperate. We can do something different, better for ourselves, for our society, and our children. And that's why I engage myself into this Sangha, into this boat, the boat of people with a common aim, purpose, with the deep wish that we make our life better. And I'm very happy that I have the opportunity to be seated here with Sister Nghiem to share with you the practice. We can call it the four means of integration. We integrate ourselves into the world. And those are the four very deep teachings of the Buddha, of how the Buddha Bodhisattva to be engaged themselves into this world. They was totally human like us. And thank you for listening.